phường thăm hồng văng vẳng tiếng ve ngân. Áng mây chiều bay như tà áo trắng, cuối trời xa mà ta ngỡ ngỡ rất gần. Khung trời hạ ngày xưa xa xôi lắm, thở tan trường ngồi dịch nghĩa tiếng ve. Phương rực cháy như tim hồng say đắm, giấc mơ nào sau chiếc nón nghiêng che. Em quay gót đi về miền viễn cách, bỏ sau lưng những năm tháng tạ từ. Ta từ giã một thời vui đèn sông, bước vào đời đánh mất tuổi vô tư. Rồi cứ thế, mỗi năm mùa hạ đến, lòng bâng khuâng khi nhìn cánh phượng hồng. Hoa mùa hạ một loài hoa chanh bỗng gửi giấc mơ trả về cõi hư không. Hạ thương ơi, thêm một lần để nhớ mãi trường xưa và thầy bạn ngày xưa. Có cô bé mà thôi còn mặn cỡ chút tâm tình gửi theo gió đông đưa. Mùa hạ, mùa của những tiếng chim ca và tiếng ve ngân nga trong nắng. Khi những chùm phượng hồng khoe sắc thắm trên cây, cũng là lúc hoa tím bằng lăng mộng mơ đong đưa trước gió. Màu tím của hoa bằng lăng là nguồn cảm hứng tạo ra cảm xúc để các nhà thơ viết về tuổi học trò. Với những mối tình đầu hồn nhiên vô tư trong sáng, mời các bạn đến với bài thơ Hoa tím bằng lăng của tác giả Dương Tam qua giọng ngâm Mỹ Xuyên. Theo hạ về, màu hoa đem thương nhớ. Ngày xưa ơi, vời vời ủi xa người. Nhìn lên cành bằng lăng nở rất tươi. Mỗi mùa đến, tình hoa sao xuyên mãi. Thời gian trôi có bao giờ trở lại. Tay đàn tay chưa hai đóa mộng đầu thao thức nhiều làm nặng cả đêm thâu. Lời tình từ biết làm sao tỏ ý
hồng như hoa phượng phĩ. Miệng em cười làm cây lá xôn xao, nhưng tim yêu lại chưa mở lối vào để ta mãi lạc loài trong nắng hà. Nhìn bằng lăng lòng duyên sao đến nào, nỗi niềm riêng tìm cả những mùa qua. Gió ru cây để lá cành êm hoa gửi tình qua bóng hình xa. Nắng hạ vàng ôi màu nắng thiết tha, tiếng chim hót gọi ai trong khoảng vắng. Tim yêu ơi có phải tình sâu nặng của một thời ao trăng lắm mộng mơ. Hoa bằng lăng nhuộm tím cả hồn thơ, mang tình ta về một thời hoa mộng. Màu hoa tím làm dịu gió du cành xôn xao sóng trên cây. Tương bừng khuyến mãi lớn.